Trong video trước, bạn đã thấy một vài ví dụ về cách vector hóa bằng cách sử dụng các hàm có sẵn và bằng cách tránh các vòng lặp for tưởng minh, cho phép bạn tăng tốc mã của mình một cách đáng kể. Hãy xem thêm một vài ví dụ nữa. Quy tắc cần nhớ là khi bạn lập trình mạng Neuron của mình hoặc khi bạn lập trình hồi quy logistics, bất cứ khi nào có thể, hãy tránh các vòng lặp for tưởng minh. Và không phải lúc nào cũng có thể không sử dụng vòng lặp for, nhưng khi bạn có thể sử dụng một hàm có sẵn hoặc tìm một cách khác để tính toán bất cứ điều gì bạn cần, nó thường sẽ nhanh hơn so với việc bạn có một vòng lặp for tưởng minh. Hãy xem một ví dụ khác. Nếu bạn muốn tính toán một vector U như là tích của một ma trận A và một vector V khác, thì định nghĩa của phép nhân ma trận là U bằng tổng trên ghi HVJ, phải không? Đó là cách bạn định nghĩa UI. Và vì vậy, việc triển khai không vector hóa của điều này sẽ là, bạn biết đấy, để đặt U bằng NP.0 có thể là N nhân 1. Và sau đó, bạn biết đấy, cho Y và vân vân, cho Ki và vân vân, phải không? Và sau đó, UI cộng bằng, bạn biết đấy, H. Vì vậy, bây giờ điều này có hai vòng lặp for, lặp qua cả Y và Ki. Vì vậy, đó là một phiên bản không vector hóa. Việc triển khai vector hóa sẽ là nói U bằng NP.A.V. Và việc triển khai ở bên phải, phiên bản vector hóa, bây giờ loại bỏ hai vòng lặp for khác nhau, và nó sẽ nhanh hơn nhiều. Hãy xem qua một ví dụ nữa. Giả sử bạn đã có một vector V trong bộ nhớ, và bạn muốn áp dụng phép toán mũ trên mọi phần tử của, giả sử, vector V này. Vì vậy, bạn tính toán U bằng, bạn biết đấy, một vector là E mũ V1, E mũ V2, và cứ thế cho đến E mũ Vn. Vì vậy, đây sẽ là một triển khai không vector hóa, phải không? Đó là đầu tiên bạn khởi tạo U thành một vector gồm các số 0, và sau đó bạn có một vòng lặp for tính toán các phần tử từng cái một. Nhưng hóa ra Python và NumPy có nhiều hàm có sẵn cho phép bạn tính toán các vector này chỉ với một lệnh gọi đến một hàm duy nhất. Vì vậy, những gì tôi sẽ làm để triển khai điều này là nhập NumPy as, và sau đó những gì bạn có thể chỉ cần gọi U bằng NP, E mũ V. Và vì vậy, hãy chú ý rằng trong khi trước đây bạn có một vòng lặp for tưởng minh, chỉ với một dòng mã ở đây, V này là một vector đầu vào, U là một vector đầu ra, bạn đã loại bỏ vòng lặp for tưởng minh, và việc triển khai ở bên phải sẽ nhanh hơn nhiều so với cách cần một vòng lặp for tưởng minh. Trên thực tế, thư viện NumPy có nhiều hàm giá trị vector khác. Vì vậy, nplog của V sẽ tính logarit theo phần tử, npabs tính giá trị tuyệt đối, npmaximum tính giá trị lớn nhất theo phần tử. Vì vậy bạn có thể lấy giá trị lớn nhất của mọi phần tử của V với 0. V sao sao 2 chỉ lấy bình phương theo phần tử của mỗi phần tử của V. 1 trên V lấy nghịch đảo theo phần tử, và vân vân. Vì vậy, bất cứ khi nào bạn có ý định viết một vòng lặp for, hãy xem xét và xem liệu có cách nào để gọi một hàm có sẵn của NumPy để thực hiện điều đó mà không cần vòng lặp for đó không. Vì vậy, hãy lấy tất cả những kiến thức này và áp dụng nó vào việc triển khai gradient descent của hồi quy logistics của chúng ta, và xem liệu chúng ta có thể loại bỏ ít nhất một trong hai vòng lặp mà chúng ta có hay không. Vì vậy, đây là mã của chúng ta để tính toán các đạo hàm cho hồi quy logistics, và chúng ta đã có hai vòng lặp for, một là cái này ở trên đây, và cái thứ hai là cái này, phải không? Vì vậy, trong ví dụ của chúng ta có n hoặc nx bằng 2, nhưng nếu bạn có nhiều đặc trưng hơn chỉ hai đặc trưng, thì bạn cần phải có một vòng lặp đầy đủ trên DW1, DW2, DW3, và vân vân. Vì vậy, như thể thực sự có một for ghi bằng 1 đến nx, bạn biết đấy, DWJ. DWJ được cập nhật. Vì vậy, chúng ta muốn loại bỏ vòng lặp thứ hai này. Đó là những gì chúng ta sẽ làm trên slide. Vì vậy, cách chúng ta sẽ làm như vậy là thay vì khởi tạo rõ ràng DW1, DW2 và vân vân thành các số 0, chúng ta sẽ loại bỏ cái này và thay vào đó biến DW thành một vector.
Vì vậy, chúng ta sẽ đặt dw bằng np zeros và hãy biến cái này thành một vector một chiều nx nhân 1. Sau đó, ở đây, thay vì điều này, bạn biết đấy, vòng lặp for trên các thành phần riêng lẻ, chúng ta chỉ sử dụng phép toán giá trị vector này, dw cộng bằng c nhân dgi. Và cuối cùng, thay vì cái này, chúng ta sẽ chỉ có dw chia bằng m. Vì vậy, bây giờ chúng ta đã đi từ việc có hai vòng lặp for thành chỉ một vòng lặp for. Chúng ta vẫn có vòng lặp for một này lặp qua các ví dụ huấn luyện riêng lẻ. Vì vậy, tôi hy vọng video này đã cho bạn một cảm giác về vector hóa và bằng cách loại bỏ một vòng lặp for, mã của bạn sẽ chạy nhanh hơn. Nhưng hóa ra chúng ta có thể làm tốt hơn nữa. Vì vậy, video tiếp theo, chúng ta sẽ nói về cách vector hóa hồi quy logistics hơn nữa. Và bạn thấy một kết quả khá đáng ngạc nhiên rằng không cần sử dụng bất kỳ vòng lặp for nào, không cần một vòng lặp for trên các ví dụ huấn luyện. Bạn có thể viết mã để xử lý toàn bộ tập huấn luyện. Vì vậy, gần như tất